Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Chúc cả nhà có một ngày bình an và vui khỏe. Trân trọng giới thiệu đến mọi người chương 4 Hồi ký Đường đi không đến của tác giả Xuân Vũ. Bây giờ xin mời mọi người cùng lắng nghe. Những người nằm rải rác chung quanh tôi im lìm. Vài tiếng khua gamen, vài tiếng ho húng hắng. Không ai nói chuyện với ai. Tôi cũng không muốn tìm hiểu họ. Rồi tôi lại thiếp đi trong cơn mê sảng. Khi tôi bừng mắt ra lần thứ hai, thì tôi không còn trông thấy ai chung quanh tôi nữa. Đột nhiên tôi nhớ tới Thu. Nhớ một cách ghê gớm mà tôi không ngờ tới. Khi có Thu ở bên cạnh, tôi không chú ý gì cả, đôi khi còn cau có và bực mình vì sự rên xiết bất mãn của Thu. Tưởng chừng như không có Thu bên cạnh thì tôi sung sướng lắm. Chẳng dè vắng Thu thì tôi lại thấy thiếu thốn quá đổi. Nhưng vì không thể đi đâu để tìm Thu và cũng không còn sức há mồm ra mà gọi một tiếng to, bỗng nghe có tiếng xì xào ở ngay đầu võng của tôi. Tôi cố lấy hết sức sáng suốt để xem ai đang nói chuyện. Một người nói: "Trạm mình đâu có thuốc gì ngoài ký ninh. Đây là cái ải địa đầu do đại tướng Đòn Sóc và Thương Hàn chống giữ mà lại. Ai qua ải mà không khỏi nộp thuế chứ?" Một người khác chép miệng: "Chà, bỏ thì thương, mà vương thì tội cho mình. Mình lo cho mình còn không nổi mà định cõng khiêng ai. Cái trạm mình là cái trạm ó đâm, cứ lâu lâu lại phải chôn một cái xác vô thừa nhận." Hình như có một người hút thuốc, cho nên tôi nghe vài câu lại ngưng một chốc. Câu chuyện lại tiếp: "Mới cách đây vài hôm đây, mình khiêng thằng y sĩ ăn vỏ khôi mì chết, thì hôm nay lại có thằng này." "Thằng này là thằng nào?" Người kia hỏi. "Thằng đang nằm trên võng đây chứ thằng nào nữa. Thằng này chắc chết quá. Tôi sờ trán nó lúc nãy, thấy nó sốt ít nhất là 40 độ, mê man, nói xảng cái gì lung tung lắm. Ở đằng kia cũng có một thằng nằm liệt, không ai cơm cháo gì hết kìa. Đoàn điếc gì mà bỏ đồng đội vậy trời. Thằng này có một con nhỏ ở lại nuôi. Nuôi cái con khỉ, con nhỏ văn công trặc chân ở lại đó. Mày có nuôi rước về mà nuôi, mẹ kiếp. Ở giữa chốn này mà được một con như vậy mày hỉ? Chà chà." Hai đứa nó cười hô hố với nhau một chập rồi lại tiếp tục: "Thằng này chắc ác tính quá. Không hiểu tại sao ở đây hễ sốt là hết phân nửa bị ác tính. Chà, không biết gia đình nó ở đâu." Rồi thôi im bặt. Chúng nó biến mất, bỏ tôi nằm lại một mình với câu chuyện của chúng còn vang lên trong tâm trí tôi. Tôi bình tĩnh vô cùng, bình tĩnh tới mức độ tôi không còn hiểu tại sao tôi lại bình tĩnh đến thế nữa. Bình tĩnh để mà đối chiếu cái bản thân của mình với sự nhận xét của hai thằng kia. Tôi biết tôi chưa chết, khó chết, nhưng tình trạng rất nguy kịch. Tôi cũng không muốn nói điều đó cho Thu biết, để chứng minh một cách hùng hồn là tôi không thể nào chết được, và để cho Thu không cảm thấy tôi đã trở thành gánh nặng cho Thu. Tôi đưa tay nắm mép võng và cố cất mình lên. Và cuối cùng tôi đã ngồi dậy được. Một cách nặng nhọc, tôi giăng hai tay ra nắm hai đầu võng. Cái võng lắc lư làm cho tôi thấy vùng đất trước mặt tôi cũng nghiêng ngửa. Tôi nhắm mắt lại để định thần và cố gắng giữ thăng bằng trên chiếc võng. Đấy, tôi có làm sao đâu. Tôi vẫn ngồi võng chơi đây. Mắt tôi vẫn nhìn chung quanh mọi người và cảnh vật. Đầu óc tôi còn phản ánh mọi hoạt động bên ngoài. Ha, như vậy là tôi không có việc gì cả. Đồ láo, tôi đâm ra ghét cay ghét đắng hai thằng vô loại vừa rồi. Chúng chỉ ném ra mấy câu vô trách nhiệm chơi rồi bỏ đi, không hề quan tâm đến một kẻ mà chúng cho rằng chắc chết.
Trên rừng này, người ta sống chung với những giống vật bốn chân. Có lẽ vì thế, người ta cũng mất đi quá nhiều nhân tính. Tôi muốn chứng minh một mức cao hơn nữa rằng tôi không thể chết. Tôi từ từ thò một cái chân xuống đất, đặt bàn chân vào chiếc dép đã bị nhiều lá vàng và bùn đất phủ lên. Tôi nhìn theo bàn chân tôi, theo cái cử động đó, tôi nhìn rõ bàn chân, nó nối liền với ống chân tôi bởi cái cổ chân, trên cái cổ chân là ống chân, rồi đầu gối, rồi bắp đùi. Tất cả những bộ phận đó được gắn liền vào người tôi bằng cả một hệ thống máu thịt. Đúng là cái chân tôi. Vậy bàn chân vừa đặt trên chiếc dép đây cũng là bàn chân của chính tôi, chứ đâu phải là bàn chân nào khác. Vậy mà trời ơi, tôi cứ nghĩ là bàn chân của ai chứ, không phải là bàn chân của tôi. Nó không giống bàn chân của tôi hôm qua tí nào. Nó gầy khô, nó vừa xanh vừa vàng. Nó đúng là bàn chân của người chết. Nhất là khi tôi đặt bàn chân xuống chiếc dép, thì nó không truyền lấy một tí cảm giác nào lên óc tôi. Tôi vụt nghĩ, tôi đang chết, bắt đầu từ bàn chân. Và để chứng minh rằng sự thật không phải như vậy, tôi lại thọt nốt bàn chân kia vào dép. Quả thật, tôi không có sự hiểu biết gì qua sự đụng chạm của bàn chân vào dép. Bực mình, tôi đứng phắt dậy để đi thật nhanh, để đi lại liều của Thu và để làm mọi việc khác với hai bàn chân, hai bàn tay của tôi. Hai cái bàn chân tôi đâu có nghe theo ý muốn của tôi, chúng cứ cứng đờ ra như cặp chân gỗ. Tôi đã ngã quỵ xuống ngay bên võng như một cái áo rũ. Mồm tôi lẩm bẩm như lời trối trăng sau cùng. Đờ mờ chúng nó. Tất cả mọi hệ thống thần kinh tôi đều tê liệt hoàn toàn, nhưng trí óc của tôi hãy còn một đốm sáng bằng đầu cây kim, để tôi ý thức rõ rệt rằng tôi nói câu đó không một tí gì vì mê sảng. Và bây giờ đây, dù cảnh rừng núi đối với tôi đã lùi về dĩ vãng quá xa vời, nhưng tôi vẫn còn nghe lại câu đó với nét mặt của một kẻ hấp hối của tôi lúc bấy giờ. Tôi biết rằng tôi đang tha thiết muốn sống, mong ước được sống. Tôi sợ tất cả những gì gợi cho tôi cái chết, nhất là cái gì làm cho tôi nhớ những cái chết mà tôi trông thấy trên đường này. Ấy vậy mà có những người lại muốn chết, lại tự hủy hoại thân thể họ một cách hết sức tàn nhẫn và ý thức hẳn hoi. Tôi đã chứng kiến một việc như vậy ở trạm vừa qua. Số là hôm đó đường dây bị kẹt, khách không đi được, cho nên anh Giao Liên đưa cả đoàn vào một cái khe suối để cho chúng tôi tạm trú. Nhiều người thuộc địa dư bảo rằng đây là vùng Ba Ná gì đó, mà cũng không biết đúng hay không đúng. Chỉ biết rằng hàng trăm con người bị nhét vào trong một cái khe suối mà hai bờ suối dốc đứng lên, cây cối rậm rì, không thể nào cư trú được. Cho nên người ta chỉ treo võng ven bờ suối. Nội cái chuyện đại tiện thôi cũng gây thành hàng trăm vụ cãi nhau hàng ngày. Rồi thì chuyện tát suối bắt cá, chuyện lấy súng bắn cá, chuyện đàn bà con gái tắm rửa, giặt quần áo trên dòng, sự phức tạp xà ngầu không kể xiết. Trong cái bối cảnh như vậy thì tôi lại gặp một thanh niên chán đời đến mức độ kinh khủng. Ban đầu tôi cũng không rõ chàng ta đang sống trong tâm trạng đó. Anh ta nằm trên một phiến đá to bằng mặt bàn, chung quanh cắm những cành cây đã héo. Bên cạnh anh ta là một khẩu AK mà nòng súng đã rỉ sét vàng oách. Người và của trông có vẻ xa lạ như không hề có một sự liên quan mật thiết nào với nhau. Tôi vừa đi qua khỏi anh ta thì có người gọi tôi tới và nói ngay: "Đồng chí có tài gì giác ngộ giùm anh ấy với." "Giác ngộ gì?" tôi hỏi. Anh bạn nói với tôi: "Đồng chí vừa trông thấy cái anh chàng nằm trên phiến đá đó phải không? Anh ta đang tự tử đấy." Tôi hỏi: "Tự tử gì? Nằm ngủ ngon lành như thế mà." Anh bạn lại giải thích tiếp: "Không rõ anh ta ở đơn vị nào,
mà khi tôi vô đây đã trông thấy anh ta nằm ở đấy rồi. Anh ta đã đổi hết tất cả mùng, chăn, vải bạc, dép, tất cả cái gì đổi được, anh ta đều đem ra đổi lấy thức ăn. Không tin đồng chí lại xem cái ba lô của anh ta xem, không còn món gì trong đó. Vừa rồi có người kể lại cho tôi nghe rằng anh ta vô xóm người thiểu số, ở chung với họ cả tháng trời. Chỉ có cây súng không đổi được nên mới còn đó thôi. Anh ta tự vẫn bằng cách cứ ngủ trần như vậy, cho muỗi đòn sóc cắn cho sốt rét. Tôi rùng mình, trời đất, tự tử thiếu chi cách mà chơi cái trò đó. Thiệt là anh chàng này quá bất công với cái thể xác của chàng ta. Cho muỗi đòn sóc cắn thì sẽ sốt rét. Đó là điều không thể khác đi được. Ở trong cái khe suối này, không khí dày đặc tháng khí như trong một cái hang hoang chưa ai đến. Đá xám xịt cũng có vẻ mục ra như gỗ mục. Đây là cái ổ sốt rét và thương hàn. Có người vừa sốt vừa bị thương hàn một lúc. Chỉ cần vài chú đòn sóc chui vào màn là mình đủ rước lấy cơn sốt rồi. Bây giờ nhắc lại chuyện muỗi đòn sóc chích, tôi hãy còn rùng mình. Anh bạn không quen bảo tôi: đồng chí, tôi coi đồng chí có vẻ chính trị lắm. Đồng chí hãy đến tìm lời khuyên giúp anh kia bỏ bớt cái tư tưởng bi quan đi. Đến đây đã được một phần đường rồi, hãy ráng chút nữa. Nếu không chịu đi thì xin dừng lại nghỉ. Tội gì là đọa đầy tấm thân cha sanh mẹ đẻ của mình. Tôi đã từng thấy những bộ xương rũ trong hốc núi, những cái xác nằm nguyên trên võng có mắt màng, kiến bu đen 2 con mắt, nhưng chưa thấy anh chàng nào tìm đến cái chết kỳ lạ như vậy. Nghe anh bạn nói xong, tôi bèn quay trở lại, đến ngay bên phiến đá, tôi ngồi ngay bên con người kỳ cục kia. Tôi mở đầu bằng một câu nói xã giao: này, anh bạn người Hà Nội phải không? Xa Hà Nội từ tháng nào? Tôi cũng người Hà Nội đây, dậy nói chuyện chơi. Nghe có người đến quấy rầy, anh thanh niên mở mắt ra một cách nặng nhọc và nhìn tôi, nhưng chỉ nhìn tôi một thoáng rồi nhắm lại ngay, dường như sự có mặt của tôi bên cạnh anh ta là thừa, là vô lý. Tôi nắm chân anh ta và lắc mạnh: dậy chơi mà, đi dậy chơi, ban ngày mà ngủ, sốt chết. Anh thanh niên buộc lòng phải ngồi dậy, đầu tóc ủ rũ, mặt mũi hốc hác. Anh ta khẽ lắc đầu, tỏ vẻ chán nản đến cực độ. Tôi vào đề ngay: tôi đã nghe anh em chung quanh đây kể về anh rõ ràng. Tôi cũng vô nam chiến đấu như anh. Cho nên tôi xin khuyên anh không nên làm như thế, thiệt thân mà còn ảnh hưởng xấu cho đơn vị. Anh thanh niên vẫn không nhìn tôi và lại lắc đầu. Tôi lại cố thuyết phục anh ta với niềm tin rằng lời lẽ hay ho của mình sẽ dẫn anh thanh niên trở dậy sống như mọi người. Tôi triết lý cuộc sống, lấy kinh nghiệm bản thân, lấy thực tế trên đường dây và lấy cả lý tưởng cao đẹp của thanh niên ra mà tương vào tai anh thanh niên. Tôi nói rất là dài, có thể mất cả tiếng đồng hồ. Thấy anh ta ngồi lặng thinh, tôi cho rằng anh thanh niên đã thấm bài. Mà thật, đang ngồi lặng lẽ như tượng đá, bỗng anh ta đứng phắt dậy, xốc ba lô lên vai và cầm lấy súng. Tôi nói tiếp một cách hăng hái: tôi có quen trong trạm, nếu anh có mất hết đồ đạc thì tôi đưa anh vô đó, người ta sẽ cấp lớp mới cho anh. Rồi thì anh trở về đơn vị với anh em. Nói xong, tôi lôi tay anh thanh niên cùng đi. Từ nãy giờ, anh thanh niên không nói một tiếng nào. Dọc đường tôi vẫn thuyết phục anh ta bằng đủ thứ lý luận. Mom anh ta cũng có vẻ siêu lầm. Khi hai đứa tôi đi qua mặt những người nằm bên bờ suối, thì ai nấy đều nhìn tôi với cặp mắt thán phục. Tôi vô cùng sung sướng vì đã làm được một việc không ai làm nổi. Tôi thấy đau đớn thật sự. Vì sao anh thanh niên này đi tìm cái chết vô lý? Đến chỗ rẽ, tôi bảo: anh đi theo con đường này độ 30 phút sẽ đến trạm. Anh trình bày hoàn cảnh của anh rồi sẽ được cấp phát nhé. Anh nên nghe lời tôi.
Anh thanh niên cũng không nói rằng mà cứ lầm lũi đi theo ngã tôi chỉ. Tôi đứng nhìn theo, thật là thối cả ruột gan. Cái ba lô lép kẹp dán sát vào lưng anh ta, cái hộp lon treo ở phía sau bằng một sợi dây kẽm. Có lẽ anh dùng để nấu cơm. Cứ mỗi bước đi của anh, nó lại đập vào ba lô, đánh cạch một tiếng như một thứ điệu nhạc mỉa mai. Độ nửa giờ sau, khi xong việc, tôi trở lại, đi ngang qua đường cũ thì mọi người cười rần lên. Tôi dừng lại và nói một cách tự hào: "Đó, các đồng chí thấy không, tôi dựng anh ta dậy rồi đó." "Ừ, đồng chí công tác chính trị tài thật. Từ Hà Nội vô Vĩnh Linh, anh ta nhảy tàu 3 lần, đều bị bắt lại hết đó." Mỗi người nói một câu, nhưng nụ cười của họ có vẻ bí hiểm, trêu chọc, chứ không tán thưởng việc làm của tôi vừa qua. Quả thật, khi tôi trở lại phiến đá, thì hỡi ôi, giữa những cành cây khô héo, một thân hình héo khô không kém, nằm dài đễnh ra đấy, với tất cả sự chán chường, bất chấp những cặp mắt của người qua kể lại. Tôi hơi giận, tôi ngồi xuống và nói: "Tôi đã bảo, sao anh không nghe lời tôi vậy hả anh bạn?" Anh thanh niên lập tức ngồi dậy và nói năng sốt sắng, chứ không đến nỗi tệ như lúc nãy. Anh ta nói với tôi những lời tâm sự của một người bạn. "Tôi thú thật với anh là tôi rất cảm ơn anh. Tôi biết anh rất thương tôi, nhưng tôi đã quyết định rồi. Tôi quyết định hy sinh. Tôi biết mình làm như vậy là bậy bạ, nhưng không muốn cái gì hết ngoài cái chết. Tôi muốn xem cái chết từ từ đến với tôi, vuốt ve tôi hoặc nhai tôi ngấu nghiến. Tôi bây giờ là một tế bào chết của cuộc cách mạng này. Anh có xem phim Tiểu thư Marie của Liên Xô không? Besorin xem cái chết như một sự tất nhiên, như một cỗ xe song mã đến rước mình sau buổi dạ hội chán ngán. Ở đây tôi cũng muốn một sự gì giống như vậy." Anh thanh niên nói tiếp: "Tôi xin lỗi anh, vì lúc nãy tôi đã lừa anh. Tôi nói thật, tất cả những lời anh nói với tôi, lúc đầu tôi đã đều nghĩ tới cả, nhưng tôi ngấy lắm rồi. Cho nên, để màng tai tôi khỏi bị những lời nói như hòn sỏi rơi vào làm nhức nhối, tôi vờ nghe lời anh. Một là cho anh vui lòng, hai là tôi khỏi phải nghe theo." Tôi không còn nói thêm câu gì nữa. Tôi đành chịu thua trước sự quyết định quá vững chắc của anh thanh niên. Đúng là hết chỗ nói. Từ đó về sau, tôi không gặp lại anh thanh niên đó nữa. Xin mời mọi người lắng nghe tiếp chương 5. Bây giờ là tháng 5, con én ở vùng rừng núi này không thấy đưa thoi dệt mộng cho ai cả, bởi vì màu trời thâm thấp, chì chì như cái bát xám ngắt úp lên trên đầu chúng tôi. Lúc nào cũng cho chúng tôi cái cảm giác là trời sắp tuôn xuống những trận mưa tràn trề ngập lụt. Con sốt vẫn kéo dài, lỗ chân lông của tôi hở ra, hút nước vào, làm cho thân thể tôi giống như một cục cơm mắc mưa vậy. Tôi cũng không còn biết so sánh thân thể tôi với cái gì cho đúng. Tôi chỉ cảm thấy nó sắp rã ra từng mảng một. Như vậy là tôi ngã sốt, và những ngày cuối xuân 1966, một cái năm còn đầy những dư âm của các trận bình giả, Đồng Xoài, Pleimer, cái năm đầy sự kiện lịch sử của nước ta, vào những ngày tôi hy vọng sẽ được nhìn thấy lại quê hương và gia đình tôi trên mặt đất. Cơn sốt đang hoành hành tôi vô kể. Trong tôi, mùa xuân đang chống lại cơn sốt, còn cơn sốt thì muốn vươn tới tràn ngập mùa xuân. Cuộc vật lộn của những kẻ ngoại lai, nó làm cho tôi rã rời tứ chi. Đêm qua tôi nằm giữa cơn mưa. Các bạn ơi, ai đã đi rừng đi núi, hãy cùng tôi nhớ lại những đêm mưa rừng. Chao ôi, mưa gì mưa thế, mưa nặng hạt,
mưa mau, mưa dai dẳng, mưa mịt mùng. Giữa một cái trời mưa như vậy mà con người nằm yên chịu dưới một cái tăng bốn bề gió táp. Mưa tạt hết hướng này đến hướng khác. Có bao giờ giọt mưa rơi thẳng gốc xuống nóc tăng cho mình nhờ, bao giờ nó cũng rơi xiên, rơi xéo, lọt vào màng, vào mỏng mình. Cho nên tấm tăng căng trên đầu mình cũng chỉ là một mái nhà tượng trưng, một thứ vinh quang cụ thể của cấp trên ban cho mình, mà dù muốn dù không, mình cũng phải hưởng. May sao tôi còn một người bạn ngoài Thu. Người này cũng nằm một võng với tôi, không nói những lời tâm sự mà những câu lập trường, những câu hứa hẹn chiến thắng ngày mai. Thật khó mà tưởng tượng được rằng tôi đã trải qua những cơn mưa như vậy. Mưa kín cả người tôi, rớt vào ngực, vào mặt tôi những giọt băng giá, và vào tâm tư tôi những đau buồn vô hạn. Cây trên rừng bắt đầu gãy đổ, rắc rắc ầm ầm quanh tôi không ngớt. Tôi lại bị cái tai nạn trời giáng đó đe dọa. Tôi phải dựng cả cái thính giác tôi dậy để lắng nghe, để đối phó hoặc để trốn thoát nếu tôi cảm thấy trời giáng xuống cái con người bất hạnh của tôi. Tôi nhìn ra trời, thấy gì đâu, một màu đen dày đặc như một bức tượng sơn hắc ính dựng ngay trước mũi tôi. Suối bắt đầu tràn nước đổ ầm ầm dưới chân tôi. Tôi không trông thấy, nhưng tôi biết ở trên tảng đá mà anh em thường tới đó múc nước hoặc giặt giũ, nước đang cuộn lên trắng xóa. Tôi thấy tôi bé lại như một hạt mưa rơi xuống từ vô tận, vỡ ra và trôi theo cái dòng nước sôi ấy, và đời tôi đâu có biết bám tựa vào đâu nữa. Người bạn của tôi như uống nắng lập trường tư tưởng của tôi đã không ngớt nói với tôi: các đồng chí là những người yêu quý của miền Nam, đi giải phóng miền Nam khỏi sự áp bức bóc lột của đế quốc Mỹ và bọn tay sai của chúng là chính quyền Sài Gòn. Các đồng chí mang trên vai sứ mạng vĩ đại của dân tộc, chiến thắng đã ló dạng kia rồi. Từ lâu tôi không còn thích nghe những lời na ná như vậy nữa. Tôi cũng không còn suy nghĩ theo cái kim chỉ nam đó nữa. Tôi đã nghĩ theo cái sự thông minh mà cha mẹ đã cho tôi, chớ không phải là kẻ nào khác, dù kẻ đó là ai đi nữa. Người bạn này tôi mang theo cũng là một sự bất đắc dĩ, bởi vì không ai muốn đeo trên lưng, vác y trên vai hoặc đèo y bên hông mình nữa. Tất cả đều chán chê y, cho nên y mới còn lại ở đây mà làm bạn với thằng bất đắc chí này. Nói vậy nhưng cũng có nhiều lúc y cho tôi những lời an ủi, những tiếng tơ lòng khá êm dịu. Chính vì thế, chính vì có những khi y nói khác hẳn tiếng nói của đảng mà tôi còn giữ y lại bên người tôi cho đến ngày hôm nay. Hay tôi cứ nói quách ra rằng đó là cái radio Estanda mà nhà trường đã phát cho chúng tôi trước khi lên đường. Một cái radio transistor như vậy ở Hà Nội đâu có phải dễ kiếm. Ít ra anh phải đi ngoại quốc, và với mọi sự khéo léo luồn lọt thì anh mới mang nó nhập nội miền Bắc được. Ấy vậy mà nằm trong tay tôi giờ đây, chưa chắc tôi sẽ giữ nó đến ngày mai. Cái bộ pin văn điển trong ruột nó hầu như đã hết điện, cũng như những con người tới đây thì hết sinh lực vậy. Hai tiếng văn điển đến với tôi trong lúc này thật là điều không hay ho chút nào, bởi nó gợi lên cho tôi cái tên của một bãi tha ma, Nghĩa Trang Văn Điển. Cái khí lạnh của Trường Sơn cùng với khí âm của Nghĩa Trang Văn Điển đè nặng vây riết lấy tôi. Hiện lên trước mặt tôi hàng ngàn ngôi mộ với những tấm mộ bia, cái thấp cái cao, cái mới cái cũ, cái xanh cái vàng. Đó là nơi gửi xương thịt của một số cán bộ miền Nam tập kết ra Bắc. Ngoài đó, những người bệnh tật hoặc có tuổi hết mong ngày về xứ thường than thở với bạn bè: chắc tao lại phải ra Văn Điển ở rồi.
Tôi thì tôi không phải ở lại Văn Điển, nhưng tránh khỏi cái Văn Điển của Hà Nội thì tôi lại phải nhìn thấy cái Văn Điển của Trường Sơn. Cái thứ Văn Điển không có mộ bia và không có khói hương trống kèn. Hay nói đúng ra, Trường Sơn giờ đây đã trở thành một Văn Điển kéo lê thê hàng ngàn cây số. Chao ôi, trong một cơn mưa mà nảy lên trong tôi bao nhiêu tâm sự, bao nhiêu dằn vặt. Bất giác, tôi nghĩ đến chiếc xe tang với những nét sầu tuổi của Huy Cận. Thì ngựa ơi đi nhịp đầm chó nhảy, kẻo thân đau chưa quên nệm giường đời. Ai đi đưa xin đưa đến tận nơi. Chập chờn trong nước trước mắt tôi là một cái đám ma. Nghĩa là người chết được nhiều người đưa đi tới phần mộ, cũng có những người đi nửa chừng rồi trở lại. Còn tôi, nếu nhắm mắt liệm luôn giữa cơn mưa này thì ai hay, ai đưa, ai quay lại và đưa tôi về đâu? Cái nơi tôi muốn đến thì ngoài tôi ra không ai đưa tôi đến được. Còn cái nơi tôi đến được lại là cái nơi tôi không muốn đến. Chết đi giữa lúc trong lòng còn mang nặng bao nhiêu hoài bão về quê hương, về sự nghiệp thì xót xa quá. Chắc thằng này chết quá. Câu đó lại văng vẳng bên tai tôi như một sự đánh giá xác thực vô cùng về bệnh trạng của tôi. Trời mưa ghê quá. Đang khi tôi thèm nắng ấm, thèm nhìn thấy mấy con gà mổ lúa trên sân, những chú gà con liêu chiêu lít chích bên mẹ, thì tôi lại phải chịu đựng một cơn mưa dai dẳng nhất vào một đêm dài nhất của đời tôi. Không biết tôi vặn đài hồi nào mà tiếng nói từ trong loa cứ rì rì, tiếng của người con gái cố hò hét, nhưng đã nõn hơi, giống như một tiếng nói thoát ra từ một nấm mộ hoang đâu đây. Tiếng nói là dấu hiệu của sự sống, nhưng ở đây nó lại làm cho tôi nghe cái chết đến càng gần hơn. Tôi nằm trên chiếc võng kaki, dày cộp như da trâu, ngày đêm không lúc nào khô ráo, vì trời cứ mưa lê thê, mưa rất to. Sốt mà nằm trên chiếc võng như vậy, có lẽ không nên thuốc gì, nhưng nếu tôi không nằm ở đó thì tôi sẽ nằm ở đâu? Không thể có nơi nào khác cho tôi nằm cả, cho nên tôi phải nằm trên cái võng ướt đó mà thôi. Thu đã dời võng nàng lại gần tôi, hai cái võng song song nhau. Khi tôi tỉnh ra, nàng kể lại rằng có lần tôi mê sảng bò xuống bờ suối mà uống nước rồi nằm gục trên bờ suối đó. Nếu nàng không trông thấy thì không hiểu tôi sẽ ra sao. Chính ra cũng không phải nàng trông thấy mà một gã nào đó trông thấy và gọi nàng ra. Không biết làm sao mà Thu dìu tôi lên được với cặp chân bất đồng của nàng. Gã nào đó trông thấy tôi nằm đó cũng không buồn ngó tới. Cuộc đời ở đây đã đi đến sự vô lý tột cùng. Tại sao sốt mãi mà không cắt được cử sốt? Tại sao phải ăn lạc hàng tháng trời không có tí muối? Anh phấn đấu muốn đi, anh không thể đi nổi. Đó là chưa nói tới chứng bệnh phù thủng, mù lòa đến với anh. Nhiều người đã trở thành quán manh. Chỉ cần có vài viên dầu cá thì mắt sáng lại. Nhiều người thủng chỉ cần vài chục viên sinh tố là khỏi ngay. Thế mà không có thật tình. Sự hy sinh là một điều cao quý, đến một mức độ mà con người còn chấp nhận thì nó còn là một sự cao quý, nhưng một khi bắt buộc người ta phải chịu đựng quá sức thì nó trở thành một sự dã man. Nằm giữa mưa, giữa đêm dày đặc như vậy mà nghe một bài xã luận của Đài Bắc Kinh như tôi vừa nói trên kia thì cả một sự đại bất hạnh cho một anh cán bộ giải phóng. Tôi đâu có muốn nghe, nhưng từng tiếng nói của cô xướng ngôn viên cứ rơi vào màng tai tôi như những hạt sỏi rơi trên mặt trống căng thẳng. Những tiếng dội của nó bốc lên tận não cân của tôi, vốn đã vàng úa vì ký ninh, làm cho nó phải suy nghĩ. Những suy nghĩ bắt nguồn từ bài chửi trên đây, những sự suy nghĩ vơ vẩn lẫn quẩn,
cùng quẩn, miên man, không dứt mạch, không có câu giải đáp. Mưa vẫn rơi, những hạt mưa nặng tâm tư rơi trên nóc tăng lộp đột, rào rào, không át nổi tiếng nói ri rỉ từ đài phát thanh Bắc Kinh do cái radio này truyền lại cho tôi. Con suối từ chân tôi cứ tràn về, nước đổ ầm ầm, những thân cây từ trên nguồn cuốn phăng phăng theo nước chảy xuống tìm lối thoát và va vào những gộp đá làm nên những tiếng động kinh hồn. Nước như bị chặn lại ở quãng hẹp nên nó gào lên như sôi như giận. Giận ai hỡi suối ngàn, từ nguồn mi lao xuống như một thằng điên thằng dại, lao đầu vào tất cả nhưng không vỡ sọ nát đầu. Mi vẫn còn sống nhăn răng ra với những nụ cười trắng xóa, kiêu ngạo khinh đời. Mi giận nổi gì, mi ức nổi gì? Chẳng những người ta xua mi đi trên con đường thiên lý này, mà chính mi cũng tự nguyện, tự hào vì đi theo tiếng gọi thiêng liêng. Sinh lực của mi bồi đắp da thịt cho cây cỏ, cho cả người và vật. Làm vinh thân phì gia hàng nghìn kẻ cao sang quyền quý. Khi mình còn tràn trề sinh lực hữu ích cho đời, thì thiên hạ đến với mi, quỳ gối bên mi mà uống lấy, mà múc lấy nguồn sống của mi ban phát cho họ với lòng quảng đại vô biên. Và chính họ cũng không cần biết ơn kẻ đã làm lợi cho họ, vì họ luôn nghĩ rằng trời sinh mi ra để làm lợi cho họ mà thôi. Nhưng đến khi sức mi đã cùng, lực mi đã kiệt thì chẳng ai còn nói tới mi nữa. Họ dẫm trên người mi, không hề biết đây chính là kẻ làm giàu cho họ, vun bồi cho cái ghế của họ lên cao chót vót. Mà đúng vậy, họ đến với mi làm gì khi mà họ không còn hút của mi một chút sinh lực nào nữa? Vì vậy suối ơi, khi mi còn thanh xuân, còn tràn trề sinh lực, thì đừng phung phí nó, đừng có bốc tếu, đừng có dễ nghe lời. Người đời lợi dụng vô cùng. Maxim Gorky đã từng nói, vinh quang thay con người, hai tiếng nghe vang vang kiêu hãnh. Nhưng cũng chính ông ta đã viết rách toạc cả mặt giấy trắng. Chó điểu là con người. Người ta biết tính vui bộc lộ sôi nổi của mi, người ta chỉ dí một phát điện vào cái lòng tự hào của mi thì mi ào ào tuôn ra tất cả lưu lượng của mi, không chừa lấy một giọt để nuôi thân. Rồi một ngày kia khi đã dốc cạn cả xích trai ra rồi thì mi chỉ còn là bộ xương rắn chết khô ngoằn nghèo ở giữa sườn dốc chân núi trước những con mắt lạnh nhạt ngó nhìn. Tôi nghĩ miên man vô bổ và phản động quá nữa là đằng khác, nhưng tôi không thể bắt tôi dừng, nhất là trong một đêm mưa cô đơn mà hai lỗ tai phải hứng đầy những tiếng chửi nhau. Điều đó đâu có gì hấp dẫn, nhưng những lời qua tiếng lại động đến trái tim tôi, một trái tim đã tím bầm vì bị nhồi nặng, dằn vặt, ê chề, chỉ còn lại một tí mảnh tươi hồng để nuôi sống cái cơ thể tàn rụi của tôi. Nhưng giờ đây, cái mảnh hồng huyết cầu ấy cũng đã bị đám siêu vi trùng nuốt phăng đi vào cái dạ dày trăm túi của chúng. Những hạt mưa to rơi lộp độp trên nóc tăng làm cho tôi có cảm giác đó là những tràng B-2 mà tới đây may phước cho tôi chưa được nếm lần nào. Nhưng lạy Chúa tôi, không có tràng bom nào ác liệt hơn những lời chửi rủa hằn học của cô xướng ngôn viên Đài Bắc Kinh. Cô ta đang thay mặt cho hàng chục triệu đảng viên Đảng Cộng sản Trung Hoa, nói tiếng nói Mao Chủ tịch, kết tội Chủ tịch Lưu Thế Kỳ, một người có 50 tuổi đảng, giờ đây trở thành tên phản động. Thật khó hiểu hơn cả những chuyện Tào Mạnh Đức thích khách Đổng Trác, chuyện Bàn Quyên chặt chân Tôn Tẩn và chuyện Ravailas ám sát Harry đệ tứ. Ở thế giới tư bản,
Và ở thế giới cộng sản cũng vậy thôi, chuyện gì mà không có thể xảy ra. Và rồi dần dần người ta cũng hiểu. Cũng như 10 năm trước đây, Mao Trạch Đông và Khrushchev choảng nhau. Tốn hao đến hàng tấn nước bọt, rồi tốn hàng suối lệ và máu. Chuyện đó làm kinh ngạc năm châu một thời, nhưng bây giờ thì nó có còn làm ai chú ý nữa đâu. Sự đời hễ thiên liêng hóa quá, rồi ra sẽ trở thành hèn kém quá. Nên giữ con người ở vị trí của loài vật hai chân mà thôi. Thật là một điều mong muốn, Voltaire nói, được đi bằng 4 chân. Chương 4 và chương 5 đến đây xin được phép tạm dừng. Hẹn gặp lại quý vị vào lúc 5 giờ 30 sáng ngày mai. Xin chào.